Dãy núi tuyết phong khó khăn lắm mới chờ được đội cứu hộ đến. Bạn gái tôi vừa định ra mở cửa thì lại bị kiểm lâm ngăn cản. Người gõ cửa bên ngoài không phải là người. Vài ngày trước, tôi và bạn gái đi săn lùng tin tức lớn. Chúng tôi đến vùng núi sâu để tìm kiếm sinh vật bí ẩn. Kết quả là gặp phải trận tuyết lớn chặn đường. Thức ăn cũng cạn kiệt. Chúng tôi chỉ còn cách tiếp tục tiến sâu hơn. Tuy nhiên, chưa đi được bao xa, bạn gái tôi, Lưu Như Yên, bỗng nhiên có vẻ mặt kỳ lạ. Cô ấy nói với tôi cứ cảm giác có gì đó đang đi theo sau lưng mình. Trong thời tiết này, cậu đáng lẽ phải ngủ đông rồi chứ? Chẳng lẽ chúng ta gặp hổ sao? Chắc chắn không phải hổ. Nếu là hổ, chúng ta đã không còn mạng để đứng đây. Có lẽ là bầy sói. Nhanh lên nào. Nếu thật sự gặp bầy sói, chúng ta coi như xong đời. Chúng tôi liền tăng tốc. Nhưng chưa đi được bao lâu, Lưu Như Yên đột ngột dừng lại. Cô ấy run rẩy nhìn về phía xa. Kia hình như có người. Cách khoảng 10 mét, rõ ràng có một sinh vật bí ẩn đang đứng. Trông nó như một người khoác áo tơi. Quay lưng về phía chúng tôi, tim tôi đập thình thịch không ngừng. Nhưng không phải vì phấn khích, mà là nỗi sợ hãi tột cùng. Giữa khu rừng sâu thẳm này, làm sao lại có người đột ngột xuất hiện được chứ? Lưu Như Yên từ từ tiến lại gần bóng người. Cô gọi 2 tiếng từ phía sau, nhưng bóng người không có chút phản ứng nào. Lưu Như Yên thấy buồn cười, liền đưa tay vỗ nhẹ vào vai người đó. Bóng người khẽ rung lên, từ từ quay lại. Ngay lập tức, tôi sởn gai ốc. Đó hoàn toàn không phải khuôn mặt người, mà là một con quái vật với cái miệng rộng hoác và đầy lông trắng trên mặt. Cả tôi và Lưu Như Yên đều chết sững trước cảnh tượng này. Chạy mau, chạy. Cả hai chúng tôi như những con ngựa hoang lao đi điên cuồng. Trên đường chạy trốn, tôi vô tình làm rơi mất ba lô. Tôi định quay lại tìm, nhưng Lưu Như Yên kéo tôi đi bằng được. Chúng tôi cứ chạy mãi đến khi miệng đầy mùi máu tanh mới dừng lại. Tôi run rẩy nhìn về phía lúc nãy chúng tôi chạy trốn. Ở đó hoàn toàn trống trơn, chỉ có một gốc cây cụt trơ trọi. Khoan đã. Tại sao ở đó không có gì cả? Thật kỳ quái. Rõ ràng vừa rồi ở đó có một con quái vật. Chẳng lẽ là do độ cao ở đây quá lớn, cộng với thiếu oxy làm chúng tôi bị ảo giác? Cũng có thể lắm. Chúng tôi có thể đã nhìn gốc cây thành quái vật. Tôi và Lưu Như Yên không ai nói gì, chỉ lặng lẽ bước nhanh hơn. Nhưng tuyết thật sự quá dày. Chúng tôi nhanh chóng kiệt sức. Ngay trước khi kiệt sức ngã quỵ, một bóng dáng cao lớn màu trắng xuất hiện trước mắt chúng tôi. Bạn có sao không? Ê, tỉnh lại đi. Đừng ngủ, tuyệt đối đừng ngủ. Cuối cùng cũng có người tới. Tôi và bạn gái đều ngất đi. Khi tỉnh dậy lần nữa, chúng tôi đang nằm trong một căn nhà gỗ. Người cứu chúng tôi tên là Hùng Cường, là một người bảo vệ rừng ở núi này. Khi đi kiếm củi, anh ta phát hiện ra tôi và Lưu Như Yên, rồi đưa chúng tôi về trạm gác. Chúng tôi trò chuyện với Hùng Cường vài câu, phát hiện anh ta rất kiệm lời. Trong khi đó, tôi bắt đầu tò mò quan sát xung quanh. Đây là điện thoại vệ tinh. Tôi vừa tìm được nó trên kệ đồ. Hình như vẫn còn sử dụng được. Mau gửi tin cầu cứu. Chúng ta sắp được cứu rồi. Chúng tôi vội vàng soạn nội dung và gửi tín hiệu cầu cứu. Đến tối, bất ngờ, một loạt tiếng gõ cửa dồn dập cốc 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 làm chúng tôi tỉnh giấc. Chắc chắn là đội cứu hộ đã tới. Lưu Như Yên đứng bật dậy định mở cửa, nhưng bị Hùng Cường ngăn lại. Không được mở cửa. Không sao đâu, bên ngoài là người mà. Đó là đội cứu hộ mà tôi và Lưu Như Yên đã gọi bằng điện thoại vệ tinh. Cứu hộ đấy. Chiếc điện thoại đó hỏng rồi. Tín hiệu cầu cứu không thể gửi đi. Đội cứu hộ từ đâu ra chứ? Bên ngoài chắc không phải là người đâu. Bạn gái bị lạc trong núi sâu, khó khăn lắm mới chờ được người tự nhận là đội cứu hộ. Nhưng tại sao ngoài cửa chỉ có tiếng gõ, mà không nghe thấy tiếng người? Ngoài cửa là ai? Là đội cứu hộ sao? Nhưng ngoài cửa chỉ có tiếng cốc cốc cốc, vang lên quái dị trong căn nhà. Lưu Như Yên chợt nghĩ ra điều gì đó, vội vàng lôi chiếc điện thoại vệ tinh ra kiểm tra lại. Sau khi kiểm tra cẩn thận, mới phát hiện phần kết nối của anten bị hỏng. Không thể nào gửi tín hiệu được. Tôi cảm thấy lạnh sống lưng. Nếu những gì Hùng Cường nói đều là thật, vậy thứ đang gõ cửa ngoài kia rốt cuộc là gì? Chẳng lẽ là thứ mà chúng tôi đã gặp trước đó? Thứ gì cơ? Tôi kể lại câu chuyện gặp con quái vật mặt chó. Sau khi nghe xong,
Hùng Cường lập tức trở nên căng thẳng. Không ngờ thứ đó là thật. Các cậu đã chạm trán Mục Nhân Khuyển rồi. Mục Nhân Khuyển, tôi biết mục, chó chân cừu là gì, nhưng Mục Nhân Khuyển là sao? Ở đây, vào thời Xuân Thu, người ta đã tạo ra một con quái vật gọi là Mục Nhân Khuyển, bề ngoài giống một con chó, nhưng có trí óc của con người. Thật đáng tiếc, quái vật đó lại điên cuồng tàn sát con người. Hoàng đế Tần Thủy Hoàng đã phải phái cao nhân đến trấn áp, khiến nó phải trốn vào núi sâu. Đến nay đã hơn 2,0 năm rồi. Đột nhiên, tiếng gõ cửa chấm dứt. Thay vào đó là âm thanh chói tai vang lên, như tiếng móng tay cào lên bảng đen. Tôi chợt nghĩ đến một khả năng. Không ổn rồi, nó đang cậy khóa cửa. Hùng Cường phản ứng nhanh nhất. Không nói lời nào, anh ấy vừa lấy khẩu súng săn trên tường và chĩa thẳng vào cửa. Quái vật bên ngoài dường như phát hiện ra điều gì đó. Nó bỗng dừng lại. Bên trong lập tức im lặng đến đáng sợ. Bầu không khí trở nên căng thẳng. Con quái vật này xảo quyệt lắm. Chắc chắn nó vẫn còn quanh đây. Tôi có súng, tôi sẽ ra ngoài xem thử. Ở lại đây, đóng kín tất cả cửa sổ lại. Đừng để nó chui vào lúc nửa đêm. Nhớ kỹ, các cậu chỉ được mở cửa khi nghe tôi nói mở cửa. Đừng để bị lừa. Sau khi Hùng Cường rời đi, tôi và Lưu Như Yên bắt đầu bận rộn tìm cách. Tìm công cụ để bịt kín các cửa sổ. Nhưng chưa đến 3 phút sau khi anh ấy rời đi, bên ngoài lại vang lên tiếng gõ cửa cộc cộc. Nhanh thế, mở cửa, mở cửa. Tôi lập tức chạy tới định mở cửa. Nhưng Lưu Như Yên nhanh hơn, chặn tôi lại. Vẻ mặt cô ấy đầy phức tạp. Cậu có thấy giọng của anh ấy nghe hơi kỳ lạ không? Tôi lập tức lạnh toát sống lưng. Giọng của Hùng Cường bên ngoài hoàn toàn không có hơi thở của con người. Nghe như con vẹt, đang bắt chước lại một cách lạnh lùng, không chút cảm xúc. Ngoài cửa chắc chắn không phải là người. Hùng đại ca, con quái vật đã đi chưa? Nhưng đáp lại tôi vẫn chỉ là 2 từ máy móc. Mở cửa, mở cửa. Lưu Như Yên cũng nhận ra điều bất thường. Cô vội vơ lấy một con dao dựa, đập mạnh 2 cái vào khung cửa, rồi hét lớn về phía ngoài cửa. Không ngờ lại có hiệu quả đáng kinh ngạc. Âm thanh bên ngoài lập tức biến mất. Phải chăng con quái vật đó thực sự bị dọa chạy rồi? Tôi và Lưu Như Yên lấy hết can đảm, rón rén tiến đến bên cửa sổ để kiểm tra. Vừa xem vừa lo lắng nó còn lẩn trốn ở đâu đó gần đây. Bất chợt, Lưu Như Yên kéo tay áo tôi, run rẩy chỉ về một hướng. Tôi dọi đèn về phía đó, lập tức lạnh toát sống lưng. Một con chó lông xám đứng trên 2 chân sau, đôi mắt xanh lè đang nhìn chằm chằm vào tôi. Nó nở một nụ cười. Mau bịt cửa sổ lại đi. Thứ này kỳ lạ quá. Tuy nhiên, khi đang bịt cửa sổ, chúng tôi lại phát hiện một chiếc thẻ nhân viên kiểm lâm, dính đầy máu. Trên đó là thông tin của một người đàn ông lạ mặt, gầy gò. Phạm 6 tuần tra chính là khu vực chúng tôi đang ở. Hùng Cường có vấn đề rồi. Lời của Lưu Như Yên vừa dứt, bỗng vang lên những tiếng cộc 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 dồn dập. Ngoài cửa vang lên giọng nói ôm ôm của Hùng Cường. Mau mở cửa, tôi về rồi.